Vài ngày sau, Tiểu Duyên lại đến tìm thầy để hỏi thêm. Cô mang theo một cuốn sổ ghi chép đầy những dòng học tập. Lần này, cô muốn hiểu rõ hơn cách học ngôn ngữ một cách tự nhiên. Nào, cùng nghe họ trò chuyện về những bí quyết học hiệu quả nhé! Chào thầy Minh, mấy hôm nay em thực hành theo lời thầy dặn. Tốt lắm, em cảm thấy tiến bộ chứ? Có ạ, nhưng em vẫn thấy nói ra chưa tự nhiên lắm. Đó là chuyện bình thường, vì em chưa nói đủ nhiều. Em nói với gương mỗi ngày mà vẫn thấy gượng gạo. Luyện với gương chỉ là bước đầu, quan trọng là nói trong ngữ cảnh thật. Nhưng em không có ai để nói chuyện cùng cả. Thế thì hãy tự tạo tình huống, tưởng tượng mình đang trò chuyện. Như kiểu diễn vai ạ. Đúng rồi, chọn chủ đề quen thuộc và nói như thật. Em hay bị quên từ giữa chừng, phải làm sao ạ? Khi quên từ, đừng dừng lại, hãy diễn tả ý bằng cách khác. Nhưng như vậy, câu nói sẽ sai ngữ pháp mất. Không sao cả, mục tiêu ban đầu là giao tiếp, không phải hoàn hảo. Vậy em không cần lo lắng về ngữ pháp quá nhiều. Đúng, ngữ pháp chỉ cần hiểu bằng cảm giác trước, học lý thuyết sau. Nghĩa là cứ nghe và nói nhiều để quen trước. Chính xác, khi não quen mẫu câu, quy tắc sẽ tự hình thành. Còn việc ghi nhớ từ vựng, em học rồi lại quên. Vì em học rời rạc, hãy học theo cụm từ hoặc câu hoàn chỉnh. Ví dụ như học theo cụm đi tắm, chứ không chỉ nhớ mỗi từ tắm. Đúng rồi, học theo cụm giúp nhớ lâu và dùng tự nhiên hơn. Thế có nên ghi sổ từ vựng riêng không ạ? Có thể, nhưng mỗi từ nên kèm ví dụ hoặc tình huống cụ thể. Em sẽ thử viết nhật ký bằng tiếng nước ngoài. Ý hay đấy, viết giúp não sắp xếp lại cấu trúc ngôn ngữ. Em có nên tra từ khi viết không ạ? Chỉ tra khi thật sự cần, đừng tra mỗi câu. Vì sao ạ? Vì nếu lệ thuộc vào từ điển, não sẽ không tự hình thành phản xạ. Thầy có thể nói thêm về phản xạ ngôn ngữ được không ạ? Phản xạ đến từ việc lặp lại đúng những gì não cần, chứ không phải học mới mỗi ngày. Nghĩa là ôn lại quan trọng hơn học thêm. Chính xác, học mà không ôn thì não sẽ xóa sạch chỉ sau vài ngày. Em nên ôn như thế nào cho hiệu quả ạ? Ôn theo chu kỳ, 1 ngày 3 ngày, 7 ngày, 14 ngày. Cứ lặp lại nghe hoặc đọc lại thôi ạ. Đúng, nhưng hãy tự kiểm tra bằng cách kể lại bằng lời của mình. Em thấy mỗi lần làm vậy, nhớ lâu hơn thật. Vì khi em diễn đạt lại, não phải tái tạo thông tin. Vậy còn động lực học lâu dài thì sao ạ? Đặt mục tiêu nhỏ, dễ đạt và có cảm giác chiến thắng. Như là học 5 câu mỗi ngày chẳng hạn. Chính xác, nhỏ nhưng đều đặn mới là sức mạnh thật sự. Có khi nào thầy cũng chán học không ạ? Có chứ, ai cũng có, nhưng tôi chỉ cần đổi môi trường hoặc chủ đề là hết. Em hay so sánh mình
với người khác nên thấy nản. Đừng so sánh, chỉ cần hôm nay hơn hôm qua là đủ. Em thích cách thầy nói, nhẹ nhàng mà thuyết phục. Vì tôi từng là người học giống em, tôi hiểu cảm giác đó. Vậy thầy từng gặp khó khăn gì khi học ngôn ngữ khác? Rất nhiều, nhất là giai đoạn mất động lực, giữa chừng. Thầy vượt qua thế nào ạ? Tôi tìm lại lý do ban đầu, vì sao tôi muốn học ngôn ngữ đó. Em hiểu rồi, phải nhắc mình nhớ, mục tiêu ban đầu. Đúng, mục tiêu là ngọn đèn, động lực là nhiên liệu. Em sẽ viết mục tiêu ra giấy, dán ở bàn học. Rất tốt, đó là cách duy trì thói quen hiệu quả nhất. Thầy nghĩ em nên học thêm kỹ năng nào nữa ạ? Phát âm, vì phát âm chuẩn, giúp em nghe tốt và nói tự tin hơn. Em nên luyện phát âm thế nào ạ? Nghe một câu ngắn, nhại lại đúng âm, ngữ điệu và nhịp thở. Em có thể thu âm lại để so sánh không? Tất nhiên, đó là cách chuyên nghiệp nhất để tự chỉnh lỗi. Em thấy học ngôn ngữ vừa vui vừa mệt. Nếu vui là chính, mệt sẽ chỉ là tạm thời thôi. Em sẽ nhớ lời thầy. Học ngôn ngữ là hành trình, không phải cuộc thi. Cảm ơn thầy Minh, hôm nay em lại học được nhiều điều quý giá. Tốt lắm, cứ đi chậm mà chắc, em sẽ giỏi hơn em nghĩ đấy.